Đây là cái hũ thuốc ho của mình làm tại nhà. Thì ngày mai là nó đã thành phẩm rồi. Đấy, thì ngoài cái công dụng mà làm thuốc chữa ho ra đấy thì nó còn rất là nhiều công dụng khác và rất tốt cho sức khỏe. Nếu như là các bạn mà quan tâm đến cái cách làm thuốc ho này thì các bạn chờ đón cái video của mình ngày mai nhé. Ngày mai là cái này của mình đã đủ ngày thành phẩm thì mình sẽ lên video hướng dẫn cụ thể các bạn là cách làm cái thuốc ho mà mình tự làm này nhé các bạn nhé.